Chào mọi người, mình tên là Kiệt. Mình là chủ của cái gallery này. Gallery của mình tên là Exquisite, còn gọi là An Nhàn Exquisite. Thì hôm nay mình nói về một số cái đồ thủ công của người đồng bào Cơ Tu. Thì người Cơ Tu ở Việt Nam cư trú chủ yếu ở Quảng Nam, và người ta rất khéo trong đồ thủ công của họ. Thì đặc biệt là đồ mây tre đan nè, đồ dệt vải nè và điêu khắc. Người Cơ Tu rất là giỏi trong việc đan những cái sản phẩm thủ công, đặc biệt là gùi. Đây, nó rất là chi tiết, những cái đường đan rất là cẩn thận. Đây, nó rất là chi tiết ha. Đây, người ta làm rất là kỹ. Cái gùi thì dùng rất là nhiều mục đích. Thì người ta cõng lúa, cõng gạo, thậm chí cõng cả củi để mà phục vụ cho cái công việc hàng ngày của họ. Thì những cái gùi này thì đàn ông sẽ đan những cái này, phụ nữ thì họ sẽ làm công việc khác. Còn ví dụ như là họ sẽ làm nương, làm rẫy, hoặc là trước đây thì họ có làm gốm nữa, nhưng mà bây giờ thì phụ nữ người ta không còn làm gốm nữa. Còn cái việc này nó đòi hỏi cái sự khéo léo, nhưng mà vẫn đòi hỏi cái đôi tay nó mạnh mẽ để mà người ta làm nó rất là chặt, làm rất là chặt. Cái gùi này, những cái gùi này có thể sử dụng nó lên tới hàng chục năm, nó rất là bền. Đúng rồi, nó rất là bền. Đây, những cái đường, người Cơ Tu là một trong những cái dân tộc mà khéo tay nhất của Việt Nam, một trong những dân tộc khéo tay nhất của Việt Nam. Người ta đang rất là tỉ mỉ. Cái phong tục của họ thì nó cũng như những cái dân tộc khác của dãy Trường Sơn Tây Nguyên, tức là họ cũng trước đây thì họ vẫn thờ tín ngưỡng là đa thần, tức là họ tin tất cả những cái vị thần. Đúng rồi, thần núi, thần sông, thần cây, thần rừng, rất là nhiều thần đá, đủ thứ thần. Đấy, về tín ngưỡng là như vậy. Trang phục của họ thì có khác gì cái trang phục của người Kinh không anh? Khác nhiều chứ. Trang phục của họ, cái vải của họ ngày xưa chủ yếu là vải dệt bằng cái sợi bông và dùng những cái hạt cườm. Ở Việt Nam mình chỉ có 2 dân tộc có thể làm được dệt cườm, 2 dân tộc. Thì dân tộc đó là dân tộc Tà Ôi và dân tộc Cơ Tu, là người ta có thể dệt được hạt cườm. Đây mình sẽ coi trước một số cái sản phẩm thủ công của họ. Đây là những cái sản phẩm, cái gùi đi săn của họ, đây là đặc trưng của họ. Người đồng bào người gọi cái này là tà lét. Là họ vẫn đi săn hả? Thỉnh thoảng người ta vẫn đi săn, nhưng mà bây giờ ít hơn ngày xưa. Ngày xưa thì người ta đi săn nhiều hơn. Bây giờ thì đi săn giờ cũng ít, thú rừng cũng ít, diện tích rừng cũng thu hẹp lại, thành ra người ta cũng ít có đi săn. Bây giờ thì người ta chủ yếu là người ta ra chợ mua đồ thì nhiều hơn. Đây, còn đây những cái gùi rất là đặc trưng của họ. Cái gùi này cũng đan bằng may. Cái gùi này là gùi mới, người ta đan bằng may. Nó có 3 cái ngăn để mà đựng dụng cụ khi mà người ta đi vào rừng. Nó rất là gọn so với những cái gùi này. Gùi này thì nó không gọn bằng cái này. Khi mà đi vào rừng thì người ta đeo những cái này nó rất là tiện. Đấy. Đó. Đeo như thế này. Mà bây giờ không đi săn nữa thì người ta đan cái gùi này làm chi hả? Thỉnh thoảng người ta vẫn có vài người già người ta vẫn còn đan. Cái gùi này là mình đặt người ta đan lại giúp mình, để mà mình muốn bảo tồn những cái văn hóa của người Cơ Tu. Mình đặt họ đan lại theo đúng cái nguyên bản của họ ngày xưa đây. Đây, cái này thì lâu rồi. Cái này, cái màu đen này là người ta đặt ở trên cái dàn khói, để cho cái khói, dàn bếp á, để cho cái khói nó thấm vào, để cho nó đen, và thứ hai nên là nó bền và nó chắc. Những cái gùi này có thể dùng tới vài chục năm. Đây, nó rất là mềm. Nó rất là mềm nhưng mà nó vẫn rất là bền. Dùng rất là nhiều rồi. Đây, nó rất là bền. Đây. Và mỗi dân tộc thì nó sẽ có một cái thiết kế nó khác nhau. Chỉ có cái dáng này là đặc trưng của người Cơ Tu. Đây. Đây là một cái mặt nạ của người Cơ Tu. Cái mặt nạ này không phải để đeo trên mặt, không phải để đeo trên mặt, mà mặt nạ này là để trang trí ở trong cái nhà cộng đồng. Thì cái mặt nạ này người ta làm nó rất là dữ, để cho người ta tin là những cái mặt nạ dữ như thế này á, nó có thể xua đuổi được tà ma và những cái điều xấu xa. Thành ra họ hay trang trí những cái mặt nạ này trong cái nhà cộng đồng của họ. Họ thì gọi là gư. Nhà cộng đồng của cái tiếng Cơ Tu gọi là gư. Nhà cộng đồng là cái nhà mà mọi người
người có cái ngày lễ gì là mọi người họ tới đó, họ sinh hoạt ở đó, họ Đúng rồi. nhảy múa hay là gì đúng không anh? Đúng rồi, thì cái nhà cộng đồng tức là nó rất nhiều mục đích, kể cả những cái ngày lễ hay là những ngày đặc biệt hoặc là những cái lễ hội nè, rồi họp hành thì người ta sẽ tập trung tại đó. Thì ta sẽ có một cái người già làng giống như trưởng làng, người ta sẽ tổ chức ở trong đó rồi mọi người dân tới đó để tham gia. Cái nhà đó thì nó rất là hay, là bình thường là ai cũng có thể vào được, ai cũng có thể ở đó được. Nó rất là vui, ai cũng thể, thông thường thì phụ nữ đến đó dệt vải với nhau, ngồi dọc diện dệt vải với nhau thì để chơi với nhau, con nít thì tới chơi với nhau, nó rất là hay. Đôi khi người ta còn vẽ màu sắc lên trên này, vẽ màu sắc lên trên mặt nạ nữa, nhìn nó rất là nghệ thuật. Đấy. Đây là cái hình ảnh của một bà già người Cơ Tu. Người ta thích những cái bông tai to và những cái lỗ tai to như thế này. Đây. Thông thường những cái vòng này là những cái vòng tay, nhưng mà đôi khi họ vẫn sử dụng làm những cái vòng tay, vòng đeo tay nhưng mà họ dùng làm bằng tay. Ví dụ như một cái như thế này, một cái tương tự. Đây. Đây. Rất là to. Như thế này. Làm bông tai luôn. Để làm bông tai luôn, làm vòng tay. Đấy. Rất là hay. Cái này nó có phải là truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác không anh? Đúng rồi. Cái này rất là lâu đời rồi. Truyền từ rất là nhiều thế hệ. Dạ. Rồi. Giống như kiểu khi mà con gái đi lấy chồng là của hồi môn cho con gái đó. Đúng rồi, thông thường người ta cũng sẽ tặng của hồi môn. Và người Cơ Tu rất là thích đeo trang sức này. Trang sức rất là nhiều. Và những hạt cườm, hạt mã não. Đây. Cườm, hạt mã não. Và đây là một trong những cái tẩu thuốc của họ. Đây là một trong những cái tẩu thuốc của họ. Đây. Tẩu thuốc này là các cụ già thường hút hả anh? Đúng rồi, thật ra cụ già rất là hay hút thuốc. Đây, tẩu thuốc này thực ra là làm bằng gỗ, một phần bằng tre ở đây và người ta bọc kim loại để cho nó chống nứt, chống vỡ. Đây, giống cái tẩu thuốc của bà này ở đây. Đây. Em nhớ lần trước em nghe anh nói là một cái tẩu thuốc này là rất là gắn bó với họ, giống như là họ dùng cả đời luôn á. Đúng rồi. Rồi nếu mà muốn mua thì rất là khó. Đúng rồi. Gần như người ta ít có khi người ta bán cái tẩu thuốc như thế này. Bởi vì thực ra gần như là họ dùng hàng ngày, họ không muốn bán những cái mà hàng ngày họ dùng, họ cứ dùng cứ hàng ngày thôi. Bởi vì nếu như mà họ bán cái này họ cũng phải đi tìm lại mua, nó cũng khó. Bởi vì hiện nay những cái nghệ nhân mà làm tẩu thuốc này kia cũng không còn nhiều, nó rất là ít thôi. Thành ra là họ có thì họ cứ sử dụng thôi. Đây, thành ra là họ muốn giữ rất là nhiều. Mình sưu tập được những cái này cũng từ một số cái nghệ nhân, mình cũng may mắn tìm được một số cái nghệ nhân mà làm những cái tẩu thuốc đó, thành ra là sưu tập được một số cái. Đây là một cái tấm vải dệt cườm của người Cơ Tu. Đây, cái tấm vải, những cái hạt hoa văn ở trên này nó đến từ những hạt cườm, và người ta phải hình dung những cái hoa văn trong đầu trước để mà người ta dệt. Thì khi mà dệt á, là những hạt cườm này á, là người ta phải đếm từng hạt và người ta đính vào chính xác những cái vị trí ở trên tấm vải, chính xác những cái vị trí đó trên những cái hàng dọc, hàng ngang để mà nó tạo những cái hoa văn này. Như vậy thì tấm vải nó dệt nó rất là lâu so với những cái tấm vải trơn. Những tấm vải trơn có thể người ta dệt trong vòng khoảng vài tuần, 2-3 tuần. Ví dụ như cái tấm này là người ta dệt 55 ngày. 55 ngày mới xong một tấm như thế này. Còn những tấm như thậm chí nó còn phức tạp hơn thì người ta dệt còn lâu hơn. Nó nhiều hơn thì nó phức tạp hơn. Nhưng mà người ta dệt như này là để mặc quần áo trong những cái ngày bình thường hả anh? Hay là cho đám cưới hay là... Ngày xưa thì người ta mặc hàng ngày. Nhưng mà ngày nay thì người ta chỉ mặc trong những cái dịp đặc biệt thôi. Ví dụ như những ngày lễ Tết hoặc là những cái ngày trọng đại như là cưới xin đó, thì người ta sẽ mặc những cái trang phục truyền thống như thế này. Ngày nay thì một số công nhân viên chức á, nó cũng được may mắn là một số công nhân viên chức người ta cũng vẫn phải mặc, bởi vì người ta muốn duy trì cái phong tục của họ.
Thành ra là trong một số ngày trong tuần người ta đi làm người ta vẫn phải mặc những cái đồ truyền thống. Giống như cấp 3 của mình ở đây là mình mặc áo dài hàng tuần. Đúng rồi. Thì người đồng bào Cơ Tu ở trên đó nhưng cũng như vậy, vẫn phải mặc những cái bộ đồ truyền thống hàng ngày. Đây, bạn có thể xem một cái trang phục của họ ở đây. Đây là một cái trang phục của họ. Đó là đính cườm đó hả? Đúng rồi, đây là dệt đính cườm màu vàng. Đây một cái trang phục của họ, dệt rất là tỉ mỉ. Em để ý là cái bộ này là nó hơi bị hở vai nha. Đúng rồi, người đồng bào người ta vẫn để hở vai nha. Thậm chí ngày xưa á, một số cái đồng bào Tây Nguyên người ta còn để trần. Người ta chỉ mặc đồ từ khúc dưới này thôi. Người ta cũng để trần. Đó là cái nét đẹp. Sau này thật ra một số nơi thì người Kinh vào rồi mới có quần áo phía trên, chỉ có áo phía trên chứ không thông thường. Một số nơi ở Tây Nguyên người ta chỉ mặc với váy thôi và để ngực trần. Đúng rồi, để ngực trần. Đây. Cái trang phục này, cái tấm vải này không những làm trang phục trong một số cái ngày đặc biệt á, người ta còn để làm treo trên tường để mà trang trí trong một số ngày đặc biệt. Đúng rồi, vì có một số tấm vải rất là đẹp, rất là đặc biệt, rất là đẹp. Thì người ta không phải làm vải để may đồ mà người ta sẽ treo lên tường để mà trang trí. Đó, mình qua bên này sẽ có một cái tấm vải như vậy. Đây là một cái tấm vải cũng của người đồng bào Cơ Tu. Đây, người ta dệt cườm. Người ta có thể sử dụng được cả hai mặt nha. Người ta sử dụng được cả hai mặt. Cả hai mặt luôn. Hai mặt như nhau. Bởi vì cườm nó như nhau. Đây. Và cái tấm vải này có thể là nó có hai phần. Thông thường người ta dệt một tấm vải nó có hai phần, khổ ngang là 80 cm và dài là 3 m. Dài 3 m, đúng rồi, bề ngang khoảng 80 cm. Làm khăn trải bàn hả anh? Thật ra cái này người ta làm dùng nhiều mục đích. Thông thường là người ta sẽ cắt ra làm hai phần. Một phần như phần này người ta sẽ làm váy và phần này người ta sẽ làm áo. Người ta sẽ may áo. Cái giới trẻ ngày nay á, họ có còn giống như kiểu là họ còn có cái tinh thần là bảo tồn cái văn hóa của họ, là mặc những cái trang phục mà có cái hoa văn này, những vải này, hay là có ai giới trẻ mà ví dụ như là con cháu của họ cũng là dệt vải này, hay là giống như là bây giờ là các bạn trẻ là các bạn ấy đến thành phố lớn để kiếm việc rồi các thứ, rồi ở làng bản là chỉ có người già thôi. Thực ra bây giờ giới trẻ, phần lớn cái giới trẻ nữa vẫn muốn xuống thành phố để kiếm việc, bởi vì nó dễ, nói chung là nó dễ kiếm tiền hơn, dễ sinh sống hơn. Còn một phần nhỏ vẫn ở lại, và những cái phần đó thì họ vẫn duy trì cái nghề truyền thống, tức là người ta vẫn dệt vải, các bạn nữ vẫn học dệt vải, bởi vì bây giờ nó thành truyền thống rồi. Những bạn nào mà ở lại làng này kia bạn đều học cách dệt vải, dệt cườm như thế này, để mà vì nó là cái văn hóa của họ rồi, họ vẫn duy trì. Hiện nay một số bạn anh lên trên đó thì một số bạn trẻ vẫn học dệt vải, và thậm chí là một số bạn dệt rất là khéo nữa kia. Họ có cái ngôn ngữ riêng của họ không anh? Có chứ, họ có một cái tiếng Cơ Tu riêng của họ. Và ví dụ như là con nít thì vẫn nói tiếng Cơ Tu. Đúng rồi, thật ra người lớn con nít thì vẫn nói tiếng Cơ Tu. Đến khi nào mà nó đi học ở trên trường thì bắt đầu nó học sang tiếng Việt. Nhưng mà thật ra họ vẫn nói tiếng Cơ Tu được. Trong cộng đồng của họ, họ vẫn dùng tiếng Cơ Tu. Thật ra như người Cơ Tu nó vẫn còn một cái văn hóa nữa là lễ bỏ mã, thì cũng giống như những cái lễ của những cái dân tộc Tây Nguyên khác, là cái lễ đó rất là đặc biệt. Tức là sau khi chôn cất xong thì là sau một thời gian thường là khoảng 1 tới 2 năm thì khi ta đủ điều kiện người ta sẽ làm một cái lễ bỏ mã, rồi bắt đầu người ta sẽ xây dựng một cái nhà mồ rất là đẹp cho người mất,
Rồi người ta sẽ hiến sinh trâu và mời cả làng đến để mà dự cái buổi tiệc đó, chứng kiến cái buổi tiệc đó. Để đúng rồi, nó phải giúp con trâu để mà dâng lên, đúng rồi, để mà dâng lên trời đất. Để dâng lên trời để mà chứng giám cho cái để cho cái việc làm đó. Nó thể hiện sự hiếu thảo của người con. Hiện nay một số dân tộc Tây Nguyên người ta vẫn còn bảo lưu cái văn hóa đó. Văn hóa nó khá là tốn kém, bởi vì làm một nhà mồ và làm và hiến sinh trâu thì nó là một cái văn hóa rất là tốn kém. Hiện nay những cái đám cưới của người Cơ Tu ở trên Đông Giang hoặc là Tây Giang, người ta vẫn có những cái buổi hiến sinh trâu để mà đúng rồi để mà mời dân làng chứng kiến, để mà chứng lên vàng rồi mời dân làng chứng kiến. Đúng rồi, chứng lên ông trời. Và một cái nữa là có một cái người Cơ Tu có một cái điệu múa gọi là tung tung gia giá. Thì cái điệu múa đó là sẽ ngửa cái tay, người phụ nữ sẽ ngửa cái tay lên trời. Tức là cái điệu múa đó là gọi là gia giá, thì tức là cái hành động đó là dâng lễ vật lên trời. Tức là khi mà người phụ nữ múa nó sẽ có một cái điều đặc trưng như vậy. Đây là một cái lễ hội đám cưới của một người Cơ Tu nè. Đây. Và cái điệu múa gia giá của họ đây. Người ta dâng cái lễ vật lên trời và cái điệu múa đó gọi là cái điệu gia giá. Đó. Mà khi nào họ múa như vậy hả anh? Gần như trong tất cả các lễ hội. Gần như đúng rồi, múa? gần như trong tất cả các lễ hội, và người ta vẫn chơi cồng chiên, vẫn đánh trống. Đó là người ta vẫn chơi trong những cái lễ hội đó, và người ta múa cái điệu múa đó. Đây. Nhà cộng đồng của họ thì nó sẽ có hình những con chim. Đây là những con chim thiên. Đó. Và đây là một cái ngôi làng của người Cơ Tu ở Nam Giang. Và người Cơ Tu rất giỏi trong cái việc điêu khắc. Đây. Và đây là một cái nhà mồ của người Cơ Tu. Đây. Một cái nhà mồ bằng gỗ của người Cơ Tu. Cái nhà mồ này ở Đông Giang. Đúng là nếu mà làm cái lễ bỏ mả đấy thì tốn kém thiệt. Đúng rồi, rất là tốn kém. Và cái gia đình mà làm cái lễ này cũng là một gia đình khá giả, rất là khá giả mới làm được những cái nhà mồ như thế này. Là người ta điêu khắc bằng tay luôn. Đúng rồi, tất cả đều bằng tay hết. Vâng, em cảm ơn anh rất nhiều. Rồi, cảm ơn mọi người.